vị sống cho mọi người. Đây, cua mình đã làm sạch. Còn đây là dĩa dầu, mình sẽ chiên cua ở đây nha mọi người. Mình chiên ở cái dĩa này luôn, xem thử dĩa có chịu nổi không. Rồi ok, mình bắt đầu tiến hành làm nha mọi người. Mình đã tẩm xong rồi nha mọi người, bây giờ mình bỏ lên chiên nha.
Chào mọi người buổi sáng nha. Bây giờ mình đã làm xong nha mọi người. Bây giờ mình cũng thử thực thôi. Đây là nước chấm của mình. Để mình vặt chân vào. Rồi. Mũi chân nha mọi người. Bây giờ nhìn mời cả nhà mọi người ơi. Ngon mà giòn lắm nha mọi người. Vâng. Mình chọn vàng nha mình một con nha mọi người. Ăn đi. Ngon mà giòn nha mọi người. Mọi người coi, giống như cua hoang đế mọi người. Cua này mình bắt lên đá nha mọi người, cua đá nha mọi người, không phải cua đông đâu, cua đá. Mình lên trên kia có cái vùng đó là toàn đá nha mọi người, rồi đám này vào đó nó làm hang, mình vào đó mình bắt. Mọi người coi nè, thịt không à. Mọi người coi càng bự chưa, của đá nha mọi người, càng bự cho bả luôn.
Vâng. Ngon lắm nha mọi người. Mọi người thử làm giống của mình nhá. Video của mình đến đây sẽ hết. Và cảm ơn mọi người đã xem video nha. Và cũng nhờ mọi người ủng hộ kênh của mình nha. Nhấn vào nút đăng ký và lại nhấn chuông thông báo để khi mình ra clip mới sẽ thông báo cho mọi người biết để xem nha. Và bây giờ clip của mình đến đây đã kết thúc. Cảm ơn mọi người và chào mọi người nha.